Bạn có từng tự hỏi, tại sao trong cuộc sống lại có những khó khăn dường như cứ lặp đi lặp lại? Tại sao có những người xuất hiện trong đời bạn, không phải để mang đến niềm vui, mà chỉ khiến bạn thêm đau khổ, mệt mỏi? Có bao giờ bạn nghĩ, liệu tất cả những điều này có liên quan đến cái gọi là nợ đời, nợ người hay nợ tiền không? Thực tế, theo lời Phật dạy, những gì chúng ta đang trải qua không phải là ngẫu nhiên. Tất cả đều là hệ quả của những hành động trong quá khứ, những điều chúng ta đã làm, đã nói, hoặc đã nghĩ, dù ở kiếp này hay kiếp trước. Khi ta không ngừng thắc mắc tại sao lại gặp khó khăn, Phật Pháp chỉ ra rằng, đó là những món nợ mà chúng ta phải trả. Có thể bạn không tin, nhưng những người xuất hiện trong đời bạn, dù là người thân, bạn bè hay thậm chí cả những kẻ thù, đều có một lý do. Một số người đến để trả nợ ân tình cho bạn. Họ là những người luôn giúp đỡ, yêu thương, đồng hành cùng bạn, nhưng cũng có những người đến để đòi nợ. Họ có thể khiến bạn đau khổ, tổn thương, hoặc làm cuộc sống của bạn trở nên khó khăn hơn. Vậy làm thế nào để hiểu và trả hết những món nợ này? Nếu bạn muốn tìm ra câu trả lời, hãy cùng tôi khám phá những cách hóa giải nợ đời, nợ tiền và nợ người trong những phần tiếp theo. Và nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy ủng hộ bằng cách nhấn đăng ký kênh để chúng ta cùng nhau chia sẻ những bài học ý nghĩa từ Phật Pháp và cuộc sống. Đó cũng là một cách để bạn gieo duyên lành, góp phần lan tỏa những điều tốt đẹp đến mọi người. Nợ là một khái niệm không chỉ giới hạn trong tiền bạc, mà còn bao hàm cả những mối quan hệ, tình cảm và ân nghĩa trong cuộc sống. Theo lời Phật dạy, nợ có thể hiểu là những nghiệp mà chúng ta đã tạo ra trong quá khứ. Khi vay mượn, gây tổn thương hoặc để lại ân tình mà chưa đền đáp, những món nợ này không mất đi, mà chỉ chuyển từ kiếp này sang kiếp khác. Vì vậy, việc trả nợ không chỉ là trách nhiệm mà còn là cơ hội để chúng ta giải thoát khỏi những ràng buộc của nghiệp chướng. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật có dạy rằng không ai trốn thoát được nghiệp. Như bóng không rời hình, những gì chúng ta làm sẽ luôn theo chúng ta. Điều này có nghĩa rằng mỗi hành động, lời nói hay suy nghĩ của chúng ta đều để lại một dấu ấn trong dòng nghiệp, và chúng sẽ trở lại với chúng ta dưới hình thức mà chúng ta không ngờ tới. Ví dụ, hãy tưởng tượng một người bạn trong xã hội hiện đại, anh ta làm ăn gian dối, lợi dụng lòng tin của người khác để trục lợi. Trong một thời gian, anh ta có thể giàu có và sống sung sướng, nhưng những gì anh ta gây ra sẽ tạo nên nợ dưới hình thức nghiệp xấu. Một ngày nào đó, khi mất đi sự tín nhiệm hoặc vướng vào những rắc rối pháp lý, anh ta sẽ phải trả giá cho những gì đã làm. Thậm chí, nếu không trả hết trong kiếp này, món nợ đó sẽ tiếp tục đeo bám trong kiếp sau, có thể khiến anh ta phải đối mặt với những hoàn cảnh bất hạnh. Một câu chuyện khác, quen thuộc hơn, là về những mối quan hệ gia đình. Tại sao có những người con hiếu thảo luôn chăm sóc, yêu thương cha mẹ, trong khi có những đứa trẻ lại bất kính, gây đau khổ cho đấng sinh thành? Theo Phật Pháp, đây cũng là do nợ nghiệp. Đứa trẻ ngoan ngoãn có thể là người đến trả ân tình, còn đứa trẻ nổi loạn có thể là người đến đòi lại những gì cha mẹ đã thiếu nợ từ kiếp trước. Để hiểu rõ hơn, chúng ta hãy nhìn vào một tình huống thực tế, một cặp vợ chồng trẻ yêu thương nhau hết lòng nhưng lại liên tục gặp khó khăn về tài chính. Mỗi lần họ gượng dậy, lại có chuyện bất trắc xảy ra như mất việc làm hoặc bị người khác lừa gạt. Theo Phật Pháp, đây có thể là dấu hiệu cho thấy họ đang trả nợ tiền bạc từ kiếp trước. Nhưng điều đáng quý là, nếu họ kiên nhẫn, sống lương thiện và tích cực giúp đỡ người khác, họ không chỉ trả nợ mà còn tích thêm phước báu, giúp hóa giải những nghiệp chướng này nhanh hơn. Phật dạy rằng, người sống với lòng từ bi, hành thiện và tích đức sẽ có thể trả được nợ nghiệp mà không bị đau khổ dày vò. Vì vậy, trong đời sống hiện đại, việc chúng ta đối xử tử tế, công bằng và sống có trách nhiệm với mọi người chính là cách tốt nhất để trả nợ đời, nợ người. Khi hiểu rõ quy luật nhân quả, bạn sẽ không còn cảm thấy oán trách hay bất mãn, mà thay vào đó là sự chấp nhận và nỗ lực vượt qua với tâm thế an lạc. Trong cuộc sống, không phải lúc nào chúng ta cũng nhận ra rằng mình đang gánh vác những món nợ nghiệp. Tuy nhiên, nếu tinh ý, bạn có thể nhận ra những dấu hiệu rõ ràng cho thấy bạn đang mang nợ nghiệp từ quá khứ. Những dấu hiệu này có thể xuất hiện dưới dạng những thử thách, khó khăn mà bạn không thể lý giải, hoặc những mối quan hệ đầy căng thẳng. Dưới đây là một số dấu hiệu dễ nhận biết mà bạn có thể đang gánh nợ nghiệp. Cảm giác liên tục gặp phải thất bại,
không thể thành công dù đã cố gắng hết sức. Khi bạn đã nỗ lực hết mình trong công việc, học hành hay trong những mục tiêu cá nhân mà vẫn không đạt được kết quả mong muốn, có thể đó là dấu hiệu của nghiệp xấu. Phật dạy rằng nếu không trả hết nợ nghiệp, những sự cố và thất bại sẽ kéo dài mãi. Bạn cứ cố gắng, nhưng hình như mọi thứ vẫn không thuận lợi, cảm giác như có một lực cản vô hình đang đẩy bạn ra xa khỏi mục tiêu. Mối quan hệ không ngừng gặp rắc rối. Dù bạn rất cố gắng để hòa thuận, nhưng những mối quan hệ xung quanh, từ gia đình đến bạn bè, đồng nghiệp, lại liên tục gặp trục trặc, mâu thuẫn. Điều này có thể là dấu hiệu bạn đang gánh nợ nghiệp từ các mối quan hệ trong quá khứ, từ kiếp trước hay trong chính cuộc sống hiện tại. Mối quan hệ gia đình, bạn bè không suôn sẻ cũng là một dấu hiệu cho thấy bạn đang phải trả món nợ ân tình hoặc tổn thương từ trước. Luôn cảm thấy như có một vòng luẩn quẩn không thể thoát ra. Nếu bạn cảm thấy cuộc sống của mình cứ mãi lặp đi lặp lại những vấn đề cũ, giống như không thể thoát ra khỏi vòng luẩn quẩn, thì có thể bạn đang gánh nợ nghiệp. Những vấn đề không được giải quyết triệt để sẽ tái diễn, giống như một món nợ không thể thanh toán, cứ tiếp tục đeo bám bạn. Cảm giác thiếu may mắn và không được đền đáp xứng đáng. Đôi khi, dù bạn làm việc chăm chỉ, cố gắng hết sức, nhưng vẫn không gặp được cơ hội tốt, hoặc không nhận được sự công nhận xứng đáng. Phật dạy rằng, những người làm việc thiện mà không được hưởng quả phúc ngay lập tức là vì họ đang tích phước để giải nợ trong kiếp sau. Việc này có thể là dấu hiệu cho thấy bạn đang gánh một món nợ nghiệp nào đó từ kiếp trước. Thường xuyên gặp phải những người có tính cách tiêu cực, thậm chí là kẻ thù. Một dấu hiệu khác là bạn gặp phải những người mang đến sự đau khổ cho mình, như những kẻ thù hoặc người có thái độ xấu. Đây có thể là những người đến để đòi nợ. Có thể, trong quá khứ, bạn đã làm hại ai đó hoặc gây tổn thương cho họ, và bây giờ món nợ đó đang quay lại với bạn. Tuy nhiên, đừng quá lo lắng khi nhận thấy mình có những dấu hiệu này. Phật dạy rằng, nghiệp xấu có thể được hóa giải nếu chúng ta có lòng từ bi, hành thiện và kiên trì trong việc tích đức. Điều quan trọng là bạn phải nhận ra những dấu hiệu này và tìm cách làm điều thiện, sống lương thiện, thay đổi cách ứng xử với người khác. Hãy nhớ, dù nghiệp xấu có thể đến nhanh, nhưng nghiệp thiện sẽ giúp bạn chuyển hóa cuộc đời, giúp bạn trả hết món nợ này một cách nhanh chóng. Đừng tuyệt vọng. Đây chính là cơ hội để bạn cải thiện cuộc sống, giúp bản thân và những người xung quanh có được phước lành. Hãy bắt đầu bằng những hành động nhỏ, từ việc làm thiện, giúp đỡ người khác, cho đi mà không cần nhận lại. Đừng quên, khi bạn thay đổi, thế giới xung quanh bạn cũng sẽ thay đổi. Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cách thức để trả hết nợ nghiệp và cách sống sao cho tạo ra những phước báo lớn, giúp cuộc sống trở nên an yên, hạnh phúc. Hãy đón xem và tiếp tục cùng tôi khám phá những bí mật để hóa giải nợ nghiệp trong kiếp này. Khi đã nhận ra mình đang mang món nợ nghiệp, điều quan trọng là phải tìm cách trả nợ để hóa giải và sống an yên, không còn phải tiếp tục chịu đựng những quả báo xấu. Phật giáo đã dạy rằng, hành thiện, tích đức là cách trả nợ nhanh nhất. Vậy làm sao để chúng ta có thể trả hết nợ nghiệp và tạo ra một cuộc sống tốt đẹp hơn? Dưới đây là những cách cụ thể mà bạn có thể thực hiện, kèm theo những câu chuyện thực tế giúp bạn dễ dàng hình dung. Làm từ thiện và tích đức. Từ thiện không chỉ giúp đỡ người khác mà còn giúp bạn tích lũy phước đức, là một cách trả nợ rất hiệu quả. Phật dạy rằng, làm việc thiện, cho đi mà không cầu nhận lại sẽ giúp chúng ta thanh tẩy nghiệp xấu. Khi bạn giúp đỡ người khác, dù là về vật chất hay tinh thần, bạn đang tạo ra phước lành cho chính mình và giúp đỡ giải quyết những món nợ từ quá khứ. Bạn có thể tham gia vào các hoạt động từ thiện, như quyên góp tiền cho người nghèo, giúp đỡ trẻ em mồ côi, hay tham gia các dự án bảo vệ môi trường. Mỗi hành động dù nhỏ cũng sẽ giúp bạn tích lũy công đức. Một câu chuyện trong xã hội hiện đại là về một doanh nhân tên Nam. Anh đã từng gặp rất nhiều khó khăn trong công việc và gia đình, không hiểu sao dù có cố gắng thế nào cũng không thể phát triển sự nghiệp. Sau khi tìm hiểu về nhân quả và nghiệp báo, Nam quyết định bắt đầu tham gia vào các hoạt động từ thiện. Anh thường xuyên quyên góp tiền cho những người khó khăn, hỗ trợ trẻ em nghèo học hành. Kỳ lạ thay, chỉ trong một thời gian ngắn, công việc của anh bắt đầu phát triển thuận lợi, các mối quan hệ trong gia đình và bạn bè cũng dần tốt đẹp hơn. Nam hiểu rằng việc làm từ thiện đã giúp anh trả hết những món nợ nghiệp từ trước.
chịu thiệt và không đòi hỏi đáp lại. Phật dạy rằng, chịu mất mát mà không mong cầu sẽ giúp ta trả hết nợ xưa, vì đó là sự hy sinh vô tư, không tính toán. Khi bạn không chờ đợi sự đền đáp, mà chỉ làm việc tốt vì lòng từ bi, bạn đang giải quyết nghiệp xấu một cách nhanh chóng và hiệu quả. Chịu thiệt trong cuộc sống có thể là việc bạn chấp nhận mất một món đồ giá trị mà không giận dữ, hay chịu đựng khó khăn mà không oán trách ai. Đây là cách thể hiện sự bao dung, tha thứ và sống không vì lợi ích cá nhân. Một người bạn của tôi, anh Hùng, đã trải qua một cú sốc lớn trong công việc khi bị một đối tác kinh doanh lừa đảo, khiến anh mất hết số tiền đầu tư. Tuy nhiên, thay vì kiện tụng hoặc trả thù, anh quyết định chấp nhận thiệt hại và tha thứ cho người kia. Điều này đã giúp anh vượt qua được những cảm xúc tiêu cực, và sau một thời gian, anh nhận được những cơ hội kinh doanh tốt từ những người khác, vì họ cảm nhận được lòng bao dung của anh. Chính sự chấp nhận mất mát một cách bình thản đã giúp anh trả hết nghiệp xấu từ trước. Niệm Phật và tụng kinh. Trong Phật giáo, việc niệm Phật và tụng kinh không chỉ giúp bạn thanh tịnh tâm hồn mà còn giúp bạn giải nghiệp, tiêu tai giải nạn. Phật dạy rằng, lòng thành kính và sự tu hành có thể giúp chúng ta hóa giải nghiệp xấu. Bạn có thể dành thời gian mỗi ngày để niệm Phật, tụng kinh hay cầu nguyện để giải nghiệp. Việc này không chỉ giúp bạn phát triển tâm từ bi, mà còn giúp bạn tích lũy phước lành, hồi hướng công đức cho những người bạn yêu thương hoặc những kẻ thù, để giảm nhẹ nghiệp xấu. Một câu chuyện về chị Lan, một người phụ nữ đã từng trải qua nhiều khó khăn trong cuộc sống, từ chuyện tình cảm không hạnh phúc cho đến công việc gặp nhiều thất bại. Sau khi tìm hiểu về Phật giáo, chị bắt đầu dành thời gian mỗi ngày để niệm Phật và cầu nguyện. Chị không chỉ cầu nguyện cho bản thân mà còn hồi hướng công đức cho những người từng làm tổn thương chị. Chỉ sau một thời gian ngắn, chị cảm thấy tâm hồn mình trở nên nhẹ nhõm, và mọi khó khăn trong cuộc sống bắt đầu thay đổi tích cực. Chị hiểu rằng niệm Phật và hồi hướng công đức đã giúp chị hóa giải phần nào nghiệp xấu trong quá khứ. Phóng sinh. Phóng sinh là hành động giải thoát cho chúng sinh, thể hiện lòng từ bi và sự tôn trọng sự sống. Phật dạy rằng, phóng sinh là một hành động cao quý, giúp bạn tích đức và trả nợ nghiệp một cách nhanh chóng. Bạn có thể tham gia vào những hoạt động phóng sinh, như thả cá xuống sông, thả chim vào thiên nhiên. Mỗi hành động phóng sinh dù nhỏ nhưng sẽ giúp bạn tạo ra phước lành và giải nghiệp. Một câu chuyện có thật về anh Bình, người đã từng gặp rất nhiều khó khăn trong việc kinh doanh. Anh quyết định tham gia vào các hoạt động phóng sinh, đặc biệt là thả cá và các loài động vật hoang dã về tự nhiên. Sau một thời gian kiên trì làm việc thiện này, không chỉ công việc của anh phát triển thuận lợi mà anh còn cảm nhận được sự bình an trong tâm hồn. Anh Bình tin rằng việc phóng sinh đã giúp anh giải quyết phần nào những nghiệp xấu trong quá khứ. Những cách trên không phải là giải pháp tức thời, nhưng nếu bạn kiên trì thực hiện, những nghiệp xấu sẽ dần được giải quyết và cuộc sống của bạn sẽ ngày càng tốt đẹp hơn. Phật dạy rằng, công đức từ những việc thiện có thể giúp chúng ta vượt qua nghiệp xấu và thay đổi số phận. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ, và chắc chắn rằng bạn đang đi đúng hướng để giải nghiệp và tạo ra một cuộc sống an lạc, hạnh phúc. Gia đình là nền tảng vững chắc nhất trong cuộc sống của mỗi người. Trong Phật giáo, gia đình được xem là môi trường đầu tiên giúp chúng ta học hỏi về lòng nhân ái, sự chia sẻ và cách đối mặt với khó khăn trong cuộc sống. Phật dạy rằng, gia đình hòa thuận, người trong gia đình yêu thương, giúp đỡ lẫn nhau là nền tảng của phước lành và hạnh phúc. Nếu gia đình bạn hòa thuận, các thành viên trong gia đình hỗ trợ nhau, không có xung đột hay hiểu lầm, thì vận may sẽ đến với gia đình, mọi khó khăn sẽ được giải quyết dễ dàng. Nhưng nếu gia đình thiếu hòa thuận, mỗi người trong gia đình sẽ gặp phải thử thách lớn hơn, từ việc giải quyết mâu thuẫn nội bộ đến các vấn đề bên ngoài. Tạo ra một môi trường yêu thương, bao dung. Môi trường gia đình cần có sự yêu thương, chia sẻ và tôn trọng lẫn nhau. Phật dạy rằng, người có lòng từ bi thì không chỉ yêu thương bản thân mình mà còn yêu thương cả người khác, kể cả trong gia đình mình. Một gia đình hòa thuận không phải là nơi không có mâu thuẫn, mà là nơi mà mỗi thành viên luôn sẵn sàng bao dung và tha thứ cho nhau. Khi có vấn đề xảy ra, hãy cùng nhau ngồi lại và giải quyết với tâm từ bi, không oán trách hay đổ lỗi cho ai. Thường xuyên bày tỏ sự yêu thương, cảm ơn và động viên nhau trong gia đình. Đôi khi chỉ là một lời khen ngợi hay một cái ôm nhẹ cũng đủ để tạo nên một không khí ấm áp và gắn kết giữa các thành viên.
Khi bạn đối diện với mâu thuẫn, thay vì lớn tiếng hay tranh cãi, hãy cố gắng kiên nhẫn lắng nghe và tìm cách hòa giải. Một câu chuyện thực tế là của gia đình chị Thảo. Chị Thảo và chồng cô luôn có những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày, từ việc quản lý tài chính cho đến cách nuôi dạy con cái. Tuy nhiên, thay vì để những xung đột này kéo dài, chị Thảo quyết định mỗi ngày dành ra một ít thời gian để nói chuyện thẳng thắn với chồng. Chị không chỉ chia sẻ những suy nghĩ và cảm xúc của mình mà còn lắng nghe chồng một cách kiên nhẫn. Dần dần, họ tìm ra được những giải pháp hợp lý, giúp gia đình trở nên hòa thuận và hạnh phúc hơn. Chú trọng đến trách nhiệm của mỗi thành viên trong gia đình. Gia đình không phải chỉ là nơi để nghỉ ngơi, mà là nơi mà mỗi thành viên cần đóng góp công sức để xây dựng. Phật dạy, nếu gia đình có hòa thuận, tất cả các thành viên sẽ nhận thức rõ trách nhiệm của mình và cùng nhau chia sẻ công việc. Một gia đình hòa thuận là một gia đình mà mỗi người đều nhận thức rõ vai trò của mình, từ người cha, người mẹ đến con cái. Mỗi thành viên trong gia đình cần có trách nhiệm trong các công việc chung như chăm sóc nhà cửa, nuôi dạy con cái và hỗ trợ nhau trong công việc. Hãy phân chia công việc hợp lý và khuyến khích nhau cùng thực hiện. Nếu có bất kỳ khó khăn nào, đừng ngần ngại giúp đỡ lẫn nhau. Gia đình anh Minh là một ví dụ điển hình. Anh Minh là một người cha rất bận rộn với công việc, nhưng anh luôn cố gắng dành thời gian cho gia đình. Mỗi tối, anh cùng vợ và con cái ăn cơm và trò chuyện về một ngày đã qua. Anh Minh không chỉ giúp đỡ vợ trong công việc nhà mà còn cùng con cái làm bài tập. Chính vì vậy, gia đình anh luôn duy trì được sự hòa thuận, vì mỗi thành viên đều có trách nhiệm và cùng nhau góp phần vào sự hạnh phúc của gia đình. Giải quyết mâu thuẫn một cách hòa bình và sáng suốt. Mâu thuẫn trong gia đình là điều không thể tránh khỏi, nhưng cách chúng ta giải quyết mới là yếu tố quan trọng. Phật dạy rằng, khi có mâu thuẫn, không nên hành động vội vàng hay nóng giận, mà phải nhìn nhận vấn đề một cách từ bi và sáng suốt. Việc giữ bình tĩnh, suy nghĩ kỹ lưỡng và giải quyết mâu thuẫn bằng sự bao dung sẽ giúp gia đình bạn vượt qua những khó khăn một cách dễ dàng. Khi có mâu thuẫn, hãy tạm thời giữ im lặng để cho tâm trí được lắng xuống. Sau đó, hãy ngồi lại với nhau và thảo luận về vấn đề một cách thẳng thắn nhưng không chỉ trích. Cùng nhau tìm ra giải pháp mà tất cả các thành viên đều có thể chấp nhận được. Một câu chuyện trong xã hội hiện đại là về gia đình chị Lan. Chị Lan và chồng thường xuyên có xung đột trong việc nuôi dạy con cái. Tuy nhiên, thay vì cãi vã, chị Lan quyết định tổ chức một cuộc họp gia đình để lắng nghe ý kiến của tất cả các thành viên, từ đó đưa ra quyết định chung. Chị nhận ra rằng mâu thuẫn chỉ xuất phát từ việc thiếu giao tiếp, và sau khi giải quyết xong, gia đình chị trở nên đoàn kết hơn rất nhiều. Khuyến khích sự học hỏi và phát triển trong gia đình. Mỗi thành viên trong gia đình nên luôn cố gắng học hỏi và phát triển bản thân, để không chỉ mang lại lợi ích cho mình mà còn cho cả gia đình. Phật dạy rằng, càng học hỏi, càng tu dưỡng, cuộc sống của chúng ta càng an lạc và hạnh phúc. Khuyến khích các thành viên trong gia đình tham gia vào các hoạt động học tập, phát triển kỹ năng, hoặc tham gia các khóa học giúp nâng cao năng lực cá nhân. Điều này không chỉ giúp ích cho cá nhân mà còn giúp gia đình trở nên mạnh mẽ và thịnh vượng hơn. Gia đình ông Hải là một gia đình đặc biệt. Mặc dù công việc của các thành viên trong gia đình đều bận rộn, nhưng mỗi tháng ông đều tổ chức các buổi học cho cả gia đình, nơi mọi người chia sẻ kiến thức và kỹ năng. Đặc biệt, ông luôn khuyến khích con cái học hỏi những giá trị đạo đức và kỹ năng sống từ gia đình, giúp họ trưởng thành hơn mỗi ngày. Gia đình hòa thuận không phải là điều tự nhiên mà có, mà là kết quả của sự nỗ lực từ tất cả các thành viên trong gia đình. Để có được gia đình hòa thuận, chúng ta cần tạo ra một môi trường yêu thương, chia sẻ trách nhiệm, giải quyết mâu thuẫn một cách sáng suốt và khuyến khích sự học hỏi, phát triển. Nếu gia đình bạn hòa thuận, chắc chắn bạn sẽ có được sức mạnh tinh thần và phước lành vô tận trong cuộc sống. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ để xây dựng gia đình mình trở thành một tổ ấm thực sự, nơi mà mọi người luôn tìm thấy sự an yên và hạnh phúc. Cuối cùng, trong cuộc sống này, gia đình là nguồn gốc và nền tảng để chúng ta có thể vững vàng vượt qua mọi khó khăn, thử thách. Một gia đình hòa thuận không chỉ giúp chúng ta giảm bớt những âu lo, mà còn là bệ phóng mạnh mẽ để mỗi thành viên trong gia đình phát triển, giúp đỡ lẫn nhau và cùng hướng đến một tương lai tươi sáng.
Nợ nghiệp mà chúng ta đang gánh vác không chỉ đến từ những sai lầm trong quá khứ mà còn có thể là những khía cạnh trong quan hệ gia đình mà chúng ta chưa hoàn thiện. Tuy nhiên, việc xây dựng một gia đình hòa thuận chính là cách thức để chúng ta trả nợ nghiệp, vì khi gia đình hạnh phúc, bình an, chúng ta sẽ thu hút được năng lượng tích cực và phước lành, giúp cuộc sống trở nên nhẹ nhàng hơn. Kết hợp tất cả những gì chúng ta đã cùng khám phá trong video này, từ việc nhận diện các dấu hiệu bạn đang gánh nợ nghiệp, đến cách trả nợ và xây dựng một gia đình hòa thuận là chìa khóa để thay đổi không chỉ cuộc sống cá nhân mà còn tạo dựng được một tương lai tốt đẹp hơn cho tất cả mọi người trong gia đình. Lời động viên: nếu bạn đang cảm thấy khó khăn trong việc cải thiện mối quan hệ gia đình hoặc trả nợ nghiệp của chính mình, đừng quá lo lắng. Mọi thứ sẽ bắt đầu thay đổi nếu bạn quyết định hành động và thay đổi từ chính bản thân. Bất kỳ thay đổi nào trong gia đình, dù nhỏ nhất, đều có thể tạo ra sự khác biệt lớn trong cuộc sống của bạn và người thân yêu. Hãy nhớ rằng mỗi ngày là một cơ hội mới để tạo dựng hạnh phúc và trả lại những món nợ nghiệp. Chúc bạn có thể áp dụng những kiến thức này vào cuộc sống và dần xây dựng một gia đình hạnh phúc, hòa thuận. Hãy kiên nhẫn, từ bi và không ngừng học hỏi, vì đó là con đường dẫn đến sự an lạc và bình yên. Trước khi kết thúc video, tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các bạn đã theo dõi và lắng nghe những chia sẻ hôm nay. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích và muốn tiếp tục nhận thêm những kiến thức sâu sắc về cách sống hạnh phúc và tạo dựng gia đình hòa thuận, đừng quên đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai. Hãy chia sẻ video này nếu bạn nghĩ rằng nó sẽ giúp đỡ người thân, bạn bè của mình. Và nhớ rằng, chúng ta không bao giờ đi một mình. Hãy cùng nhau tạo dựng một cộng đồng sống an yên, hòa thuận và hạnh phúc. Một lần nữa, cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình. Chúc bạn một ngày an lành và đầy năng lượng tích cực.